Xin chào các bạn! Để có một kỳ Olympic thành công, các vận động viên đã tập luyện gian khổ, có thể hàng chục năm mới đánh đổi nhiều thứ để có được tấm huy chương. Tuy nhiên một vài người lại chọn lối đi tách. Họ có những mánh khóe bá đạo để gian lận trong thi đấu, nhằm mang lại thành tích cho mình. Đã có không ít khoảnh khắc bị camera bắt gặp và ghi lại. Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua 25 màn gian lận bá đạo của vận động viên trên thế giới nhé. Thế vận hội Tokyo 2021, một vận động viên chạy bộ đã có hành động làm nhiều người bức xúc khi cố tình làm đổ hết các chai nước nhằm không cho vận động viên khác tiếp nước. Theo đó, phá sức thi đấu của các vận động viên. Bạn thấy hành động này có nên bị lên án không? Sau khi vào sân, cầu thủ dự bị đưa tờ giấy chiến thuật huấn luyện viên đã viết cho tiền đạo xem. Nhưng rồi, cầu thủ đội bạn đã giật tờ giấy và đọc trộm. Chơi vậy thì ai chơi lại các bạn nhỉ? Diễn biến khác. Sau khi thấm nhuần hướng dẫn của huấn luyện viên, vì sợ đối phương nhìn trộm, anh chàng cầu thủ này đã ăn luôn tờ giấy chỉ đạo chiến thuật. Ndiaye verdi. Ndiaye o notu okuduktan sonra ortalıklardan yok etti. Gördüğünüz gibi enteresan bir şekilde. İlk yarının Thủ môn phạm lỗi với cầu thủ đội bạn. Để tránh bị phạt, anh chàng đã nghĩ ra cách giả vờ ngất xỉu để tránh thẻ đỏ. Nhưng dù diễn hay thế nào, vẫn không làm thay đổi quyết định của trọng tài. Cái gì vậy bà nội? Đang trong thời điểm đua kịch tính ở vận tốc hơn 200 km/h, tay đua Romano Fenati bất ngờ đưa tay bóp phanh của đối thủ. Hành động này đã hứng bạo chỉ trích vì gây nguy hiểm cho người khác. Vận động viên trượt băng Kexing Phan đã bị phát hiện dùng tay đẩy điểm đánh dấu về phía trước, khiến đối thủ người Canada, hạt giống của giải bị ngã và cô cũng bị ngã luôn. Diễn biến khác, một vận động viên trượt băng Trung Quốc đã cố kéo vận động viên người Hàn khi hai người gần về đích, nhưng ý xấu bất thành, cô nàng chỉ đành ngậm ngùi nhận huy chương bạc. Thấy đối thủ chạy nhanh hơn mình, thanh niên Trung Quốc đã có màn hack game một cách khó tin khi bay người về phía trước để chạm vạch đích. Sao mà đỡ được? Sao mà đỡ được? Diễn biến khác, trong tình huống bất phân thắng bại, vận động viên điền kinh Infinity Tucker đã quyết định dùng chiêu cuối bằng cách phi cả thân mình về đích với dáng vẻ như siêu nhân đang bay giữa không trung. Laurel Hubbard sinh ra là nam giới, có tên Gavin Hubbard và anh theo đuổi con đường làm vận động viên cử tạ. Anh đã tập luyện kiên trì nhưng gần như không gặt hái được thành công. Thế nhưng sau khi chuyển giới thành nữ, Laurel Hubbard đã thu được nhiều thành tích đáng nể ở Olympic. Laurel Hubbard is making the transition process decreases that advantage. Trong khi vận động viên đua xe đạp chuẩn bị băng về đích,
thì chủ nhà trò chơi gian lận, banh cách xả hơi cổng hơi trên đường. Ôi giời ơi. Tại cuộc thi chạy, có vẻ vận động viên điền kinh Trung Quốc đã dùng tiền mua luôn 3 vận động viên châu Phi, nên họ liên tục chạy chậm lại, đưa tay ra dấu bảo ảnh vượt lên đi và về đích. Hành động này đã đem đến cái kết là cả 4 đều bị hủy hết thành tích thi đấu tại giải. Thi đấu võ thuật, chuyện đấm đá nhau là bình thường. Tuy nhiên, võ sĩ Trung Quốc đã có màn tấn công chỗ hiểm, khiến võ sĩ Nga gục ngã đau đớn và phải nhờ đến sự trợ giúp của nhân viên y tế. A few moments later. Điều gây sốc hơn là sau thời gian không thể quay lại sàn đấu, trọng tài đã cho võ sĩ Trung Quốc chiến thắng knock-out trong sự phẫn nộ của khán giả. 导致比赛不能正常进行，所以本场比赛我们宣判蓝方选手获胜。 Anh chàng cầu thủ đã gian lận bằng cách hé mắt khi trọng tài đưa thẻ phạt cho lựa chọn. Cố tình dùng chân làm ngã hàng rào của vận động viên người Trung Quốc. Vận động viên người Cuba đã thành công với màn gian lận khéo, làm đối thủ bị trở ngại và về đích sau mình. Một màn gian lận tinh vi và ối rồi ôi của Cameron Bancroft làm người xem khó mà tin được. Anh chàng đã dùng giấy nhám chà sát quả bóng chày, sau đó tẩu tán tang vật bằng cách giấu nó vào trong quần. Nhưng tất cả hành động của anh đã bị camera phát hiện và ghi lại. Cố tình lách luật chuyền bóng cho thủ môn bằng đầu, cầu thủ Verratti đã nhận về quả đánh là một cái thẻ vàng. Diễn biến khác, Ivan Perisic cũng tính ăn gian bằng cách dùng đầu chuyền bóng về cho thủ môn. Nhưng hành động này không thể qua mắt các camera chạy bàn cơm có tên trọng tài. Chỉ cầm tay đối thủ tát vào mặt mình, hậu vệ Brian Carrasco của Chile đã có màn hóa giải pha tấn công của đối thủ, biến nó trở thành quả đá phạt cho đội nhà đầy bá đạo. Tay đua xe số 41 đã có màn đưa đầu gối định chơi xấu đối thủ. Nhưng người tính không bằng trời tính các bạn à. Một sự cố nào đó đã làm vận động viên bơi lội người Philippines không thể xuất phát. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ôi giời ơi. Sau đó anh được phép bơi lại. Nguyên cả bể bơi chỉ có một mình nên tốc độ của anh khá nhanh. Kết quả là giành luôn vị trí top 1. Thấy cầu thủ đối phương đập bóng, cầu thủ mang áo số 6 trong trang phục màu vàng đã dùng tay kéo lưới để tạo hiệu ứng phạm lỗi của đội bạn. Song hành động này không thể qua mắt được các vị trọng tài. Diễn biến khác,
Mấy cầu thủ bóng chuyền nữ cũng không hề kém cạnh cánh mày râu, ngay cả trong thi đấu và những trò tiểu xảo. Tay đua xe đạp Vincenzo Nibali đã có màn leo dốc mướn mượn một cách khó tin sau khi nấp bóng vào chiếc ô tô làm nhiệm vụ hỗ trợ cuộc đua. Jim Meneses đã thành công trong việc kiếm cho đội nhà quả penalty nhờ vào khả năng diễn xuất đỉnh chóp của mình. Sau khi đẩy ngã đối thủ, Jim Meneses nhảy lên rồi tự ngã trong vòng cấm. Màn ăn vạ này đã qua mặt được trọng tài chính. Các bạn thấy có hay không? Thay vì sút bóng, anh chàng cầu thủ đã có màn giả vờ té ngã và đánh lừa thủ môn một cách ngoạn mục. Theo bạn, màn gian lận nào trong video là bá đạo nhất và bạn ấn tượng nhất với tình huống nào? Comment câu trả lời trong phần bình luận cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!